Vâng, bài tiếp theo đó chính là sẽ hướng dẫn chị em vẽ các cái nếp của các cái chân váy. Nếp chân váy thì nó sẽ khác cái phần trước. Đó chính là cái phần trước thì là bèo nó ngắn, còn nếp chân váy nó dài hơn nhá. Thì vẽ cũng sẽ rất là đơn giản thôi. Thì bây giờ anh chị em nhìn này, bây giờ đầu tiên chúng ta sẽ vẽ chiều dài này. Và sau đó chúng ta sẽ vẽ các cái sóng. Đúng không? Đấy, thì nó sẽ là các cái nếp nó dài hơn. Xong chúng ta nối như này. Được chưa nào? Đấy. Rồi. Bây giờ là ví dụ nó là xếp như thế này. Nó sẽ gần giống như cái cách của cái phần bèo nhá. Nhưng mà các khoảng cách này nó dài hơn. Đấy, thì vẽ này giống như cái này của cái rèm này. Đấy, còn bây giờ là cái chân váy mà nó sẽ là chân váy mulet. Nó sẽ hếch lên như này. Và sau này em đi xuống để vẽ như này. Đúng không? Đấy. Không? Đấy, bạn cứ làm như cái hướng dẫn tôi. Bạn nhớ là vẽ cái đường phía dưới này trước, sau đó cái đường này mình bổ sung sau thì nó rất là dễ. Rồi, đây nữa, bây giờ mình muốn thí dụ đây là nhìn nó hếch lên đúng không? Bây giờ nhìn nó là từ trên xuống thì nó thí dụ như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ vẽ một cái chân váy như này. Cong này giống kiểu đuôi cá nhé. Mình vẽ mờ này, đúng không? Đó, xong sau đó thì chúng ta sẽ vẽ các cái múi. Được chưa? Sau đó vẽ cái đoạn lóp vào trong. Đó. Như thế này. Đó, và chúng ta sẽ tô lại nha. Xong là mình tẩy cái phần chì kia đi. Đấy, đúng ra cái đuôi cá chưa? Hay không? Rồi, thế bây giờ kiểu xếp ly súp nhá, ly úp này. Ví dụ bây giờ một cái chân váy như này. Đấy, cạp của nó. Rồi, kiểu ly úp như thế nào? Ly úp này gọi là ly hộp ấy. Đấy, thì cái này thẳng thay vì cong. Đúng không? Đây tôi vẽ lại nhé, cái này ở trên nó không được cân lắm. Mình chia cho nó đều. Chia ở giữa trước này. Vẽ kiểu chữ V lộn ngược này. Đấy. Đấy, mà bạn thấy là nó đúng như cái ly úp luôn. Rồi, ok. Rồi cái chân váy kiểu chân váy bom. Chân váy bom hay là chân váy túm, bóng bay, hay là vẽ kiểu quần Alibaba thì đều là giống nhau hết nhé. Đấy. Đúng không? Đấy. Chúng ta cứ luyện tất cả những cái này thì đến lúc mà chúng ta vẽ vào những cái trang phục cụ thể là nó cũng dựa trên cái này hết các anh chị em ạ. Dựa trên cái này hết. Rồi là bây giờ là tôi vẽ một cái túi vải nhá. Một cái túi vải hoặc là một cái dạng chân váy dạng dạng mà thắt ở phần thắt dây. Đúng không? Thì nó lại như thế này. Mình phác này. Phác cái miệng của nó này. Giống như cái phễu này. Đúng không?
Sau đó thì chúng ta sẽ vẽ các cái sóng ở đây. Đấy, xong là sẽ có cái dây buộc ở đây. Về cái phần nhún nhún đây. Được chưa? Đấy. Đấy. Rồi thí dụ bây giờ mình muốn vẽ một cái chân váy xòe. Chân váy xòe này. Xòe. Đúng không? Có các cái ly đổ như này. Đó. Thì bạn thấy là nó ra luôn cái chân váy xòe đúng không nào? Ok. Như vậy là tôi đã hướng dẫn xong cái kỹ thuật vẽ những cái vải rủ cho xếp ly cho các cái chân váy nhé. Và bây giờ xin mời chúng ta sẽ sang phần bài tiếp theo.